Bạn thân mến, mỗi ngày chúng ta đều đứng trước hàng trăm quyết định. Từ những quyết định nhỏ như việc sáng nay nên mặc áo màu gì đi làm, tối nay nên ăn món gì, cho đến những quyết định lớn như liệu có nên mạo hiểm để bắt đầu kinh doanh, có nên nghỉ việc để theo đuổi đam mê, nên tiếp tục hay chấm dứt mối quan hệ này. Và bạn biết không, việc bạn đang ở đâu trong cuộc đời bạn lúc này là kết quả trực tiếp của hàng trăm hàng ngàn những quyết định mà bạn đã đưa ra trước đó. Nào chúng ta sẽ không tập trung vào việc đánh giá những quyết định mà bạn đưa ra là đúng hay sai để đổ lỗi và than phiền, mà chúng ta sẽ tập trung vào một tin rất vui, đó là những quyết định bạn đưa ra ngày hôm nay sẽ quyết định nơi bạn đứng 3 năm sau. Vì vậy, việc học cách ra những quyết định sáng suốt để giúp bạn đến được cái đích bạn muốn đến là một điều vô cùng quan trọng. Và trong video này thì tôi sẽ chia sẻ với bạn một bí quyết mà tôi luôn dùng mỗi khi phải đưa ra những quyết định quan trọng. Và đây cũng là cách mà rất nhiều người thành công trên thế giới sử dụng. Nó hoàn toàn có thể thay đổi cuộc sống của bạn. Và một điều rất tuyệt vời đó là bạn có thể làm nó chỉ bằng một câu hỏi. Đúng vậy, chỉ bằng một câu hỏi. Mỗi một khi đứng trước những quyết định quan trọng, hãy bình tâm lại và hỏi chính mình câu hỏi này. Phiên bản tuyệt vời nhất của mình sẽ làm gì trong hoàn cảnh này? Đúng vậy, không phải là mình nên làm gì, mà là phiên bản tuyệt vời nhất, thông thái nhất, xuất sắc nhất của mình sẽ làm gì trong trường hợp này, sẽ quyết định như thế nào trong hoàn cảnh này. Bạn thân mến, bên trong mỗi chúng ta đều có một phiên bản tuyệt vời. Và khi chúng ta hỏi bản thân mình câu hỏi này, câu hỏi rằng phiên bản xuất sắc nhất của mình sẽ làm gì trong trường hợp này, sẽ quyết định như thế nào trong trường hợp này, thì các bạn sẽ dần kết nối được với phiên bản ấy và kết nối được với một nguồn trí tuệ vô tận ở bên trong bạn. Trong thực tế, khi phải đưa ra một quyết định, thường chúng ta sẽ có hai cách làm. Cách thứ nhất đó là dùng logic hoặc cảm xúc hoặc những trải nghiệm hoặc những kiến thức mình có để phân tích, để cân nhắc giữa các lựa chọn và để cuối cùng ra được một quyết định. Với cách làm này thì các bạn mới chỉ tiếp cận được đến những cái phần mà bạn vốn đã biết, vốn đã quen của chính bản thân mình. Hoặc một cách thứ hai đó là chúng ta sẽ chạy đi hỏi ý kiến một ai đó với hy vọng người đó sẽ cho chúng ta một lời khuyên xem chúng ta nên quyết định như thế nào. Và với cách làm này thì các bạn đang thu nạp những yếu tố từ bên ngoài, những định kiến, những quan điểm, những đánh giá, những suy nghĩ của người khác, với hy vọng nó sẽ giúp định hướng cho chúng ta ra được quyết định, trong khi chỉ có bạn mới là người hiểu rõ hơn ai hết bạn cần gì và muốn gì. Vậy với hai cách làm trên, liệu bạn có nghĩ rằng nó sẽ giúp bạn ra được những quyết định sáng suốt hay không? Có lẽ bạn tự có câu trả lời cho chính mình rồi phải không nào? Và ngược lại, khi các bạn hỏi bản thân mình câu hỏi rằng phiên bản xuất sắc nhất của mình sẽ làm gì trong trường hợp này, thì bạn đang tiếp cận được với một nguồn trí tuệ vô tận ở bên trong bạn, nơi mà mọi thứ đều là có thể. Nếu bạn đã đang là phiên bản xuất sắc nhất của mình rồi, thì phiên bản ấy sẽ quyết định như thế nào trong hoàn cảnh này? Khi đứng trước quyết định có nên theo đuổi đam mê của mình hay không, thì phiên bản tự tin nhất trong bạn sẽ lựa chọn như thế nào? Khi phải đứng trước quyết định có nên dừng lại hay tiếp tục một mối quan hệ hay không, thì phiên bản yêu thương và trân trọng chính mình nhất của bạn sẽ quyết định ra sao? Khi phải đứng trước một quyết định có nên đầu tư vào chính mình và say yes và nói có với cái tiếng gọi bên trong của mình hay không, thì phiên bản truyền cảm hứng nhất của bản thân bạn sẽ muốn nói gì, sẽ lựa chọn điều gì? Và khi bạn muốn thay đổi tình trạng tài chính của mình, thì phiên bản giàu có nhất trong bạn sẽ quyết định ra sao? Hãy hình dung ra phiên bản tuyệt vời đó ở trong bạn và nuôi dưỡng những hình ảnh ấy mỗi ngày, để mỗi khi bạn đứng trước một quyết định quan trọng, bạn có thể hỏi chính mình, phiên bản tuyệt vời nhất của tôi sẽ quyết định như thế nào trong hoàn cảnh này? Bạn thân mến, một bí quyết này thôi hoàn toàn có thể thay đổi cuộc sống của bạn, bởi vì như bạn đã biết đó, chất lượng cuộc sống của bạn phụ thuộc vào chất lượng những quyết định mà bạn đưa ra, phải không nào? Và với mọi việc, thực hành sẽ làm mọi thứ trở nên hoàn hảo. Practice makes perfect. Vì vậy, mỗi ngày hãy thực hành cách ra quyết định bằng cách hỏi bản thân mình chính câu hỏi này nhé. Phiên bản tuyệt vời nhất của tôi sẽ làm gì trong hoàn cảnh này? Và để xem cuộc sống của bạn sẽ thay đổi như thế nào. Và một điều cuối cùng, đừng quên rằng thế giới này cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra. Và thường xuyên nuôi dưỡng. Sorry, last time. Hãy hình dung cuộc sống của mình, bởi vì bạn biết đó. Okay, last time I promise